anh em thấy tốc độ nó làm sao? Cũng chưa được nhanh lắm đúng không? Nhưng bây giờ mình sẽ nâng cấp nó lại nha. Thì chiếc Cano này thì mình sẽ không có review chi tiết, tại vì trên YouTube cũng có một số anh em đã làm clip mở hộp rồi, cho nên bây giờ mình sẽ làm luôn nha. Cái này nó không vừa anh em ơi. Giờ sao ta?